Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau giải đáp cái câu hỏi của bạn Trần Đức Thắng. Bạn hỏi về hai cái kỹ năng của hai sĩ quan là Percy và Mũi Giáo Thần. Liệu rằng khi tạo lập tập đoàn quân thì các quân đội trong tập đoàn quân đó được hưởng búp như thế nào? Ok. Rồi, trước tiên để trả lời câu hỏi của bạn Trần Đức Thắng thì chúng ta sẽ cùng nhau đi phân tích một chút về hai cái kỹ năng của Percy và Mũi Giáo Thần. Trước tiên là Percy, chúng ta đọc kỹ cái dòng mô tả về kỹ năng thức tỉnh của cô là chỉ tăng phần hỏa lực cho tất cả các đơn vị quân đội của bạn ở trong hai ô lưới của bản đồ với giá trị 8% trong 8 giây. Còn Mũi Giáo Thần thì nó lại có một điểm đặc biệt, nó hơi khác một chút, là tăng cho tất cả các quân đội của chúng ta và quân đội của đồng minh, quân đội mặt đất của đồng minh ở trong vòng hai ô lưới của bản đồ. Cái mấu chốt quan trọng là cái từ friendly ground force shot, dịch nôm na ra là quân đội mặt đất của bạn bè ở trong vòng hai ô lưới. Điều này được thể hiện như thế nào? Chúng ta hãy cùng xem một phần tiếp theo của video clip. Ở đây mình có hai đơn vị là SH và một đơn vị trực thăng. Ở SH này mình sẽ lắp hai cái sĩ quan là Percy và Mũi Giáo Thần để thể hiện cho anh em xem về cái độ lan tỏa của kỹ năng. Hai ô lưới ở trên bản đồ sẽ được tính như thế nào. Ở đây mình minh họa bằng việc là đưa đơn vị SH đứng để bắn một lô cốt, và chúng ta hãy quan sát cái vòng tỏa nộ khi mà đơn vị này phát nộ của Percy nhé. Và khi mình kéo đơn vị trực thăng ra xa thêm một ô nữa thôi thì đơn vị trực thăng của mình nó không nhận được cái hiệu ứng búp về sát thương nữa. Như vậy là cái hai ô lưới nó bắt đầu tính từ vị trí của đơn vị chúng ta đang đứng, sau đó cộng thêm hai ô trong vòng tầm bán kính đó nữa. Ok. Rồi, đầu tiên là cái hình ảnh về một tập đoàn quân và cái vòng bán kính màu cam mà mình có vẽ ở đây là hai ô lưới tính từ vị trí của đơn vị. Và cái đơn vị mình đang đặt ở trung tâm là có sử dụng Percy. Thế thì khi mà Percy phát nộ thì những đơn vị nằm trong cái vòng tròn này là sẽ được tính. Tuy nhiên là được tính cho trường hợp nào? Đầu tiên là bản thân cái đơn vị mà Percy đang làm chủ. Cái thứ hai là nếu như trong cái tập đoàn quân này có một đơn vị cũng của cùng một người chơi, ví dụ như là cái người chơi mình đang khoanh vòng màu đỏ ở đây thì là sẽ được hưởng lợi cái búp từ Percy. Còn ngoài ra tất cả những người chơi khác cũng nằm trong cái tập đoàn quân này đều sẽ không được hưởng lợi bất cứ cái búp gì từ cái kỹ năng của Percy này. Do đó là Percy chỉ có tác dụng khi mà chúng ta gửi cùng hai đơn vị của mình vào trong một cái tập đoàn quân, và cô nàng này nó sẽ búp cho cái đơn vị của chúng ta ở trong đó. Còn những đơn vị của đồng đội, của những người trong liên minh sẽ không hưởng lợi bất cứ thứ gì từ cô nàng Percy này cả. Anh em lưu ý nhé. Còn phần tiếp theo là kịch bản có cả Mũi Giáo Thần ở trong một tập đoàn quân. Cái vùng màu xanh là vùng mà mình thể hiện cái khả năng búp của anh chàng Mũi Giáo Thần. Và đơn vị mà Mũi Giáo Thần đang đứng ở giữa thì khi mà Mũi Giáo Thần búp mà xuất nộ một cái thì tất cả những cái đơn vị nằm trong vùng màu xanh này đều được hưởng lợi. Trước tiên là bản thân anh ta và sau đó là tất cả các đơn vị máy bay trực thăng, xe tăng rồi là pháo binh, bộ binh là đều được hưởng lợi từ cái phần mũi tên búp hỏa lực này. Còn trường hợp có cả Percy ở trong cái tập đoàn quân đó thì khi Percy và Mũi Giáo Thần cùng búp hỏa lực thì cái đơn vị do Percy làm chủ sẽ được hưởng lợi từ cả anh chàng Mũi Giáo Thần lẫn của cả Percy. Một điểm lưu ý nữa khi sử dụng Mũi Giáo Thần đó là trong một tập đoàn quân mà chúng ta có nhiều đơn vị cùng triển khai anh chàng này thì các hiệu ứng có lợi chỉ được tính một lần. Điều đó có nghĩa rằng nó sẽ không được cộng dồn nếu như chúng ta có 2, 3, 4, 5 các đơn vị Mũi Giáo Thần cùng triển khai vào một tập đoàn quân nhé. Rồi, tiện về cái video clip này thì mình cũng giới thiệu qua cho anh em luôn về những sĩ quan mà có hiệu ứng rất có lợi khi chúng ta bổ sung những sĩ quan này vào trong các tập đoàn quân, để điều đó có thể đem lại cho cái tập đoàn quân của chúng ta thêm mạnh mẽ hơn ở trên chiến trường.
Ok. Rồi, đầu tiên vẫn là mũi giáo thần. Anh chàng này là một anh chàng có thể tăng hỏa lực cho tất cả các đơn vị đồng minh ở trong cái tập đoàn quân đó, miễn là nằm trong 2 ô lưới. Cái này là mình có nói rõ rồi. Rồi, cô làng thứ hai là cô làng giảm tốc độ di chuyển của đối phương đi 50% trong 4 giây. Điều này có thể giúp chúng ta đuổi bắt được đối phương nó dễ dàng hơn nhé. Và anh chàng thứ ba là anh chàng chiến binh mùa đông. Anh chàng này có khả năng làm bất động kẻ thù trong vòng 2 giây. Khi mà anh ta đặt mìn là đối phương sẽ không thể di chuyển được nữa, và điều đó có thể đem lại cái lợi thế cho chúng ta trong quá trình mà chúng ta đuổi bắt các kẻ thù ở trên chiến trường nhé. Rồi, tiếp theo là cô làng giảng viên thét ra lửa. Là cô làng này có khả năng giảm các đòn tấn công thường của đối thủ đi 20%. Nó sẽ giúp cho các đơn vị xe tăng của chúng ta nhận được ít sát thương từ các đòn tấn công thường của đối thủ đi hơn nhiều. Đó. Và anh chàng tử xà Úc Châu, anh chàng chột mắt này có một cái kỹ năng là gây ra khả năng giảm kháng của đối phương đi 10% trong 4 giây. Cái giảm kháng này nó rất giống với kỹ năng của cô nàng nữ thần chiến tranh. Đây là cái kỹ năng này này. Đấy, tuy nhiên là của tử xà Úc Châu thì nó là kỹ năng phải chiến thuật, tức là 8 giây chúng ta mới có cơ hội xuất skill một lần. Còn cô nàng này thì lại dựa trên phần trăm khả năng phát động, tức là chúng ta sẽ có 40% là gây ra cái hiệu ứng nứt giáp, và hiệu ứng này nó sẽ giảm đi mục của mục tiêu là 20% kháng. Được chưa? Có một cái điểm đặc biệt đối với cái kỹ năng này của cô là đối với những cái đơn vị mà đã dính cái hiệu ứng nứt giáp này rồi, tức là trong tập đoàn quân chúng ta có nhiều cô làng nữ thần chiến tranh, thì những đối phương mà ăn cái nứt giáp này thì sẽ bị dính là 20% sát thương, hệ số sát thương nữa, với hệ số là 200 điểm nữa. Đấy. Còn cái giảm kháng nó vẫn là 20% thôi, tức là bạn có 5 đơn vị triển khai cô làng nữ thần chiến tranh thì tổng giảm kháng của một đơn vị cũng chỉ là 20% thôi, chứ không được là 100% kháng đâu. Được chưa? Nhưng những cái lượt bắn tiếp theo chúng ta sẽ có khả năng gây ra sát thương với hệ số là 200. Điều đó là rất lớn. Rồi, cô làng tiếp theo là cô làng Mary. Ngoài khả năng sở hữu cái tốc độ chạy rất nhanh thì cô còn có một cái kỹ năng nữa là gây mù cho đối phương, làm đối phương phải bắn chậm hơn. Đó, bắn chậm hơn hoặc là không thể tấn công trong 1 giây. Đấy. Đồng nghĩa với việc là phải delay. Ví dụ như là trong cái quá trình mà đối phương chuẩn bị tung ra đòn đánh skill chẳng hạn, thì bình thường là 8 giây này, thì khi mà dính cái skin của Mary thì anh ta sẽ phải cần 9 giây mới tung ra được cái kỹ năng chiến thuật của mình. Được chưa? Và cô làng cuối cùng là cái cô làng phóng viên. Cô làng phóng viên này có khả năng búp kháng cho tất cả các quân đội của mình thôi nhé. Của mình, tức là bạn có 2 đến 3 quân đội cùng gửi vào một tập đoàn quân. Trường hợp này nó giống với Percy. Đấy, búp kháng lên là 30% kháng nữa trong tập đoàn quân. Cho nên cô nàng này thì lại cực kỳ hữu dụng nếu như chúng ta có càng nhiều đơn vị quân gửi vào trong tập đoàn quân, hoặc chúng ta dùng nhiều đơn vị quân đi cùng nhau. Cô nàng này lại cực kỳ phù hợp với những người mà đánh đấu trường. Trong đấu trường là chúng ta sẽ nhìn thấy rõ rệt nhất có thể. Đấy, là bởi vì búp kháng 35% này nó sẽ rất có giá trị. Hoặc là những ai mà chơi theo dạng solo bay to bay. Đấy, solo bay to bay là chúng ta thông thường sẽ phải sử dụng từ 2 đến 3 cái đơn vị quân của mình. Thì một trong 3 đơn vị quân đó có cô làng này thì sẽ được tăng kháng lên rất là nhiều. Nhưng điểm yếu của cô là phải 8 giây nó mới xuất hiện được cái phần kháng này. Và kháng thì lại chỉ có 4 giây thôi. Được chưa? Đấy, vậy là việc đồn trú trong căn cứ thì nó cũng sẽ có thêm cái kháng sát thương cho căn cứ. Cái này là cái mà bổ sung thêm thôi. Được chưa? Vậy là ở đây chúng ta có rất nhiều các sĩ quan, và các sĩ quan mà có hiệu ứng thì đều tốt cho các tập đoàn quân. Tuy nhiên mà để tìm được những cái người chơi mà nâng cấp các sĩ quan mà có hiệu ứng này để tham gia thì nó rất là khó, bởi vì thông thường những sĩ quan có hiệu ứng thì cái bộ kỹ năng của những sĩ quan đó nó khá là khập khiễng, nó khá là vấp vênh. Đấy, ví dụ được cái này thì nó lại mất cái kia, chứ nó không được cả 4 cái kỹ năng. Thế thành ra là nhiều người ta sẽ chơi về những cái sĩ quan mà chuyên về một loại thôi. Một là sát thương hẳn. Đó, ví dụ như những anh chàng này là toàn bộ là gây ra sát thương hẳn, hoặc là cô nàng này. Đấy. Chứ còn nửa vời, nửa hiệu ứng, nửa sát thương sau loại nửa phòng thủ thì cái đơn vị đó nó khá là yếu. Và thông thường khi tham gia vào một tập đoàn quân, những đơn vị yếu như vậy thì cái tỷ lệ kiếm được kill nó sẽ khá thấp.
mà thay vào đó nó sẽ chết nhiều hơn. Đấy, thế thành ra là giết một thì đáng lẽ giết một thì chết một là ok, nhưng mà bây giờ giết một chết 10 thì nhiều người chơi sẽ không thích cái xu hướng đấy lắm. Tuy nhiên là nếu như càng triển khai được nhiều những sĩ quan mà có hiệu ứng như thế này thì cái tập đoàn quân đó nó sẽ rất là khỏe. Về mặt bằng chung thì chúng ta có thể solo với các tập đoàn quân khác mà không có vấn đề gì cả. Ok, rồi có lẽ là clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Hy vọng đây là câu trả lời dành cho bạn Trần Đức Thắng và tất cả những cái bạn khác nào mà vẫn còn đang có những cái điều băn khoăn và thắc mắc về cái cơ chế của trò chơi game này. Rồi còn bây giờ goodbye.